Chào mừng bạn đến với Giọng Nam Audio, cùng bắt đầu câu chuyện hôm nay nhé. An Dịch cảm thấy mình là kẻ xuyên không xui xẻo nhất lịch sử. Người ta xuyên không thì làm bá chủ, còn cậu, sau khi bị xe tải tông, tỉnh lại trong một thế giới hiện đại kỳ lạ, nơi đàn ông có thể biến thành sư tử, hổ báo, còn phụ nữ thì lại có tai và đuôi thú. Cậu cũng được phân loại là một thú nam, nhưng lại là một thú nam tàn tật. Cậu không thể biến hình. Trong một thế giới tôn sùng sức mạnh hình thú, một thú nam không thể biến hình chẳng khác nào phế vật. Cậu bị kỳ thị, không thể tìm được việc làm, cuối cùng phải lang thang đầu đường xó chợ, sắp chết đói đến nơi. Ngay lúc cậu tưởng mình sắp phải xuyên không lần nữa, vì đói, một bóng đen cao lớn đã che phủ lấy cậu. Người đó đặt một chiếc bánh mì vào tay cậu. Ăn đi. An Dịch ngẩng lên. Trước mặt cậu là một người đàn ông vô cùng anh tuấn, thân hình cường tráng, nhưng trên đầu lại có một đôi tay mèo màu đen đang khẽ động đậy. Phía sau là một chiếc đuôi dài cũng màu đen đang phe phẩy. Người đó là Mặc Tu. Anh ta thấy An Dịch đang nhìn chằm chằm vào tai và đuôi của mình, liền tự giễu. Tôi cũng là một kẻ tàn tật. Thú nam không ra thú nam, thú nữ không ra thú nữ. Mặc Tu là một trường hợp đặc biệt. Anh là thú nam nhưng không thể biến hình. Trớ trêu thay, anh lại có đặc điểm của thú nữ là tai và đuôi. Vì vậy, thú nữ thì chê anh không đủ nam tính, thú nam thì coi anh là quái thai. Này, Mặc Tu đột nhiên hỏi, nhà tôi cũng rộng, hai kẻ tàn tật nương tựa vào nhau, chắc cũng không tệ. Cậu có muốn đến không? An Dịch nhìn chiếc bánh mì trong tay, rồi lại nhìn đôi tay mèo đang cụp xuống có vẻ cô đơn của Mặc Tu. Cậu gật đầu. Cuộc sống chung của họ bắt đầu. Cả hai đều nhanh chóng làm rõ lập trường. Tôi là trai thẳng nhé, chỉ thích thú nữ thôi. Trùng hợp vậy, tôi cũng thế. Thế là hai trai thẳng bắt đầu cuộc sống đầy ngượng ngùng. Nhà của Mặc Tu không lớn, chỉ có một phòng tắm. Ban đầu họ chia giờ tắm, nhưng sau vài lần người này cần dùng gấp trong khi người kia đang tắm, nên từ từ phòng tắm không còn khóa cửa nữa. An Dịch, một chàng trai mảnh khảnh, nhìn cơ thể cường tráng đầy cơ bắp của Mặc Tu, mặt đỏ bừng. Bình tĩnh, đây là anh em tốt, mình là trai thẳng. Mặc Tu nhìn làn da trắng nõn và vòng eo thon thả của An Dịch. Chiếc đuôi mèo phía sau bất giác cong lên. Khụ, cậu ta mềm mại quá. Khoan đã, mình thích mấy cô thú nữ xinh xắn cơ mà. Phòng ngủ có hai cái, nhưng một cái kia là phòng cũ của cha mẹ Mặc Tu. An Dịch không muốn làm hỏng không khí kỷ niệm trong phòng đó, nên ngủ ở phòng Mặc Tu. Giường chỉ có một cái. Ban đầu Mặc Tu và An Dịch tranh nhau ngủ dưới đất, nhưng cuối cùng hai người đều quyết định ngủ chung giường. Nhưng An Dịch có tật ngủ hay lăn. Nửa đêm cậu vô thức lăn vào lòng Mặc Tu, tìm kiếm hơi ấm. Mặc Tu, miệng thì lẩm bẩm, phiền phức, nhưng tay thì lại vô thức ôm chặt lấy cậu. Chiếc đuôi dài cũng quấn lấy chân cậu một cách đầy chiếm hữu. An Dịch nấu ăn rất ngon. Mỗi lần Mặc Tu ăn một món do cậu nấu, đôi tai mèo trên đầu anh lại vểnh lên, vui vẻ rung rung. Chiếc đuôi cũng phê phẩy qua lại, thỉnh thoảng vô tình cọ vào người An Dịch. Này, cậu có thể đừng vẫy đuôi với tôi được không? An Dịch phàn nàn, mặt hơi đỏ. Nó tự động đấy, không phải tôi. Mặc Tu gắt, nhưng đôi tai thì lại ửng rần. Họ dần dần thích đối phương, nhưng lại nghĩ người kia là thẳng, nên không ai dám nói ra. Chuỗi ngày bình yên kết thúc khi Mặc Tu gặp rắc rối với một đám cho vay nặng lãi. Anh vì muốn có tiền chữa bệnh cho mẹ trước kia nên đã vay của chúng. Giờ chúng đến đòi nợ. Chúng chặn hai người trong một con hẻm nhỏ. Mặc Tu dù mạnh mẽ cũng không thể chống lại chục tên thú nhân hung hãn. Không có tiền thì lấy tên thú nam tàn tật này của mày gán nợ cũng được. Một tên trong bọn chỉ vào An Dịch. Các ngươi dám. Mặc Tu gầm lên, lao vào chiến đấu như một con thú bị dồn vào đường cùng. An Dịch thấy Mặc Tu bị đánh, lòng nóng như lửa đốt. Cậu vớ lấy một cây gậy gỗ bên cạnh, liều mình xông vào. Nhưng cậu quá hiếu. Một tên đã tóm lấy cậu, con dao sắc lẻm kề vào cổ. Máu tươi bắt đầu rỉ ra. Dừng tay lại, nếu không tao giết nó. Nhìn thấy dòng máu của An Dịch, Mặc Tu khựng lại. Mùi máu của cậu, không hiểu làm sao, lại có một sức hấp dẫn chí mạng, đánh thức một thứ gì đó nguyên thụy, ngủ sâu trong huyết mạch của anh. Mặc Tu đột nhiên ôm đầu gào lên trong đau đớn. Cơ thể anh rung lên bần bật, xương cốt kêu răng rắc. Trước ánh mắt kinh hoàng của mọi người, cơ thể anh bắt đầu biến đổi. Lông đen mọc ra, tứ chi kéo dài,
thân hình trở nên to lớn vạm vỡ. Đó không phải là một con mèo. Trong con hẻm nhỏ, một con báo đen khổng lồ, to lớn và uy mãnh hơn bất cứ thú nhân nào họ từng thấy xuất hiện. Đôi mắt nó màu vàng kim, rực lên trong bóng tối, nhìn chằm chằm vào kẻ đang kề dao vào cổ An Dịch. Con báo gầm lên một tiếng, âm thanh không phải của một con thú, mà là của một vị vua. Chỉ trong nháy mắt, nó đã xé tan đội hình của bọn côn đồ. Những kẻ vừa nãy còn hung hãn, giờ đây sợ hãi bỏ chạy tán loạn. Chúng chỉ là những con thú nhỏ, thậm chí có biến hình cũng không đủ cho một con báo đen nhét kẽ răng. Sau khi dẹp loạn, con báo đen khổng lồ từ từ quay lại, tiến về phía An Dịch đang ngồi bệt xuống đất, sợ đến mức không cử động được. Con báo tiến lại gần, đôi mắt vàng kim nhìn chằm chằm vào vết thương trên cổ An Dịch. Nó không hề hung dữ, mà trong mắt lại ánh lên sự lo lắng và xót xa. Nó cúi đầu, nhẹ nhàng dùng lưỡi liếm nhẹ vào vết thương, rồi cọ cọ cái đầu to lớn của mình vào người cậu, phát ra những tiếng gừ gừ trầm thấp như đang an ủi. An Dịch nhìn thấy sự dịu dàng trong mắt mãnh thú, nhận ra đây vẫn là mặt tu của cậu. Cậu run rẩy đưa tay lên, vuốt ve bộ lông đen mượt của con báo. Mặt tu. Con báo gừ một tiếng, rồi cơ thể nó từ từ thu nhỏ lại, biến trở về hình người. Đôi tai và chiếc đuôi mèo vẫn còn đó, nhưng ánh mắt mặt tu nhìn cậu đã không còn chút che giấu nào cả. Tôi không biết chuyện gì đã xảy ra, nhưng khi thấy em bị thương, tôi chỉ muốn xé xác tất cả chúng nó. Sự chân thành và mãnh liệt trong ánh mắt anh khiến trái tim An Dịch đập loạn. Cậu quyết định đánh cược một lần. Anh không phải chỉ thích thú nữ sao? Mặt tu nhìn cậu, rồi tự nhìn xuống đôi tay và chiếc đuôi của mình, khẽ thở dài. Tôi nghĩ vậy, nhưng có lẽ tôi đã nhầm. Tôi không thích thú nam, cũng không thích thú nữ. Anh cúi xuống, giọng nói thi thầm bên tai cậu. Tôi chỉ thích em. Hai chữ trai thẳng mà họ tự dựng nên, cuối cùng cũng sụp đổ. Hóa ra, họ không phải là những kẻ tàn tật bị thế giới ruồng bỏ. Họ chỉ là hai mảnh ghép không hoàn hảo, đang chờ đợi để tìm thấy nhau, trở thành một sự tồn tại trọn vẹn và duy nhất. Cảm ơn mọi người đã lắng nghe câu chuyện ngày hôm nay. Nếu bạn thấy hay, đừng quên like, đăng ký kênh và chia sẻ để ủng hộ chúng mình có thêm động lực ra nhiều tập mới nhé. Hẹn gặp lại mọi người trong những video đọc truyện tiếp theo. Chúc các bạn có những phút giây thư giãn và một ngày thật an lành.